Xin chào cả nhà, hôm nay chính là ngày 20 tháng 10, chính là ngày phụ nữ Việt Nam. Và hôm nay thì rất là hạnh phúc, phụ nữ Việt Nam nhưng mà có lao động như thế này. Và Chiho đang đọc cái cầu hàng để xuất đi nước ngoài. Thì đây cũng là máy trộn, thì chủ yếu là máy 350. Và hiện tại cái sản phẩm máy trộn của Chiho thì được xuất đi rất là nhiều nước. Và Chiho rất là hợp tác với rất nhiều đối tác nước ngoài, cũng như là rất là mong có cơ hội hợp tác với nhiều đối tác hơn nữa. Và chúc tất cả chị em phụ nữ có một ngày 20 tháng 10 thật là